Tử vi tuổi Tân Mão, nữ mạng. Sinh năm 1951. Cung Ly, mạng tòng bá mộc, cây tòng, cây bá, xương con mèo. Tướng tinh con rắn Phật Bà Quan Âm độ mạng, Tân Mão mạng một cung ly, cây tòng cây bá ai bị mạng ta. Đông xuân sanh thuận hai mùa, giàu sang cũng có cuối nhân cũng nhiều. Nhưng mà thu hạ chẳng an, cũng vì xung khắc sanh ra lỗi mùa. Đặng sanh như ở nhà lầu, nghịch sanh như thể cây cầu gãy ngang. Gái mà tuổi Mão rất hiền, thấy ai ngọt dịu có tiền cũng đưa. Vợ chồng lỡ dở duyên xưa, nhiều chỗ nói cưới chẳng vừa ý ta. Anh em xung khắc chẳng hòa, ở gần gây gỗ đi xa nhớ rầy. Cuộc sống, Tân Mão cuộc đời được nhiều may mắn, trong vấn đề công danh cũng như về tài lộc và sự nghiệp, tuổi nhỏ tuy có nhiều lo nghĩ, nhưng cuộc sống vẫn được an toàn và có nhiều cơ hội tạo được tài lộc vào thời trung vận. Đường công danh có cơ hội sáng sủa. Cuộc sống và cuộc đời vẫn được hoàn toàn đầy đủ và ít có lo buồn. Vào trung vận có cơ hội phát triển về nghiệp. Tóm lại, tiền vận có một ít lo nghĩ, trung vận được sung sướng, hậu vận an nhàn, tràn đầy hy vọng. Tuổi Tân Mão có cơ tạo được công danh, nếu không theo đuổi công danh thì được phần về buôn bán. Số hưởng thọ trung bình vào khoảng từ 58 đến 65 tuổi là mức tối đa. Nhưng nếu ăn ở hiền hòa phúc đức thì sẽ được gia tăng niên kỷ, gian ác thì sẽ bị giảm kỷ, đó là luật định của tạo hóa vậy. Tình duyên, về vấn đề tình duyên tuổi nhỏ có nhiều khe khắc, cuộc đời dẫm lên sự thương đau buồn nhiều vui ít. Tuy nhiên vào trung vận cũng được tràn đầy hạnh phúc. Tuổi Tân Mão về vấn đề tình duyên được chia ra 3 giai đoạn như sau, nếu bạn sanh vào những tháng này, thì cuộc đời có 3 lần thay đổi về tình duyên và hạnh phúc, đó là bạn sanh vào những tháng 3, 7 và 12 âm lịch. Nếu bạn sanh vào những tháng này, thì cuộc đời bạn sẽ có 2 lần thay đổi về tình duyên và hạnh phúc, đó là bạn sanh vào những tháng 4, 5, 8 và 11 âm lịch. Và nếu bạn sanh vào những tháng này, thì cuộc đời bạn được hưởng trọn vẹn hạnh phúc và không có thay đổi về vấn đề tình duyên, đó là bạn sanh vào những tháng 2, 6, 9 và 10 âm lịch. Trên đây là những diễn tiến về vấn đề tình duyên của bạn tùy theo tháng sanh mà quyết định cuộc đời. Gia đạo, công danh P Hần gia đạo có nhiều êm đẹp, suốt cuộc đời được hưởng những ân huệ tốt và tình cảm đầy đủ của phần gia đạo. Nếu có theo đuổi công danh thì cũng chỉ ở vào mức độ trung bình mà thôi. Nếu lo buôn bán giao thương thì có nhiều lợi tốt. Sự nghiệp có cơ hội tạo nên và sẽ hoàn thành sự nghiệp vào khoảng 28 tuổi trở đi. Tiền bạc về trung vận có thể sẽ được dồi dào, vào hậu vận thì đầy đủ về tiền tài lẫn tình cảm. Tuổi Hạp cho làm ăn, tê trong việc làm ăn, hợp tác hay cộng tác, giao dịch về tiền bạc, làm ăn trong suốt cuộc đời. Tuổi Tân Mão rất hợp với những tuổi này, vì những tuổi này chẳng những hợp với tuổi Tân Mão trên vấn đề tài lộc mà còn hợp về vấn đề công danh nữa, đó là những tuổi Tân Mão đồng tuổi, Quý Tỵ, Giáp Ngọ. Những tuổi này rất hợp với tuổi Tân Mão về phần tài lộc, hùng hạp làm ăn thì không sợ có sự thất bại. Lựa chọn vợ chồng, tê trong việc xây dựng hạnh phúc gia đình hay kết duyên, cần phải lựa chọn những tuổi hợp với tuổi mình mới tạo được đầy đủ tiền tài và đẩy mạnh cuộc sống lên đến mức cao của cuộc đời. Bạn nên kết duyên hay xây dựng hạnh phúc với những tuổi sau đây, thì hoàn toàn tốt đẹp, đó là các tuổi Tân Mão, Quý Tỵ, Giáp Ngọ, Đinh Dậu, Kỷ Hợi và Đinh Hợi. Bạn kết hôn với tuổi Tân Mão và Quý Tỵ, đẩy mạnh cuộc sống lên cao, tiền bạc dễ tạo và cuộc đời đầy sung sướng. Với tuổi Giáp Ngọ và Đinh Dậu, có thể đem lại cho bạn một cuộc sống hoàn toàn êm đẹp, giàu sang phú quý vô cùng. Với tuổi Kỷ Hợi và Đinh Hợi, tạo được nhiều điều kiện đưa cuộc sống lên đến mức tột cùng của cuộc đời. Những tuổi trên con cái đủ nuôi, hào tài vượng phát mạnh mẽ. Bạn nên chọn lựa những tuổi trên đây mà kết duyên thì có nhiều tốt đẹp cho cuộc đời mình. Nếu bạn kết hôn với những tuổi này, cuộc sống của bạn chỉ tạo được một sự sống trung bình mà thôi, đó là các tuổi Bính Thân, Canh Dần. Những tuổi này chỉ hợp với tuổi bạn về đường tình duyên mà không hợp về đường tài lộc, nên có thể chỉ tạo được một cuộc sống trung bình mà thôi. Nếu bạn kết hôn với những tuổi này, bạn có thể phải sống một cuộc đời nghèo khổ, không có cơ hội tạo được một cuộc sống khả dĩ bảo đảm được cuộc đời, đó là bạn kết duyên với những tuổi Nhâm Thìn, Mậu Tuất, Giáp Thìn. Những tuổi này không hợp với tuổi bạn về đường tài lộc và cả đường tình duyên.
Những năm này xung khắc tuổi, Kỷ kết hôn, định việc hôn nhân sẽ không thành, hay thành phải chịu cảnh xa vắng, lo âu, buồn khổ vì chồng. Đó là những năm ở vào tuổi 20, 25, 26, 32, 37, 38 và 45 tuổi. Nếu bạn sanh vào những tháng này, trong suốt cuộc đời bạn sẽ có rất nhiều cuộc tình duyên xảy ra, đó là bạn sanh vào những tháng 4, 5, 7 và 8 âm lịch. Sanh nhầm những tháng này thì số bạn có thể sẽ rất đa phu. Những tuổi đại kỵ, nếu bạn kết duyên hay làm ăn, hợp tác nên tránh những tuổi này, vì chẳng những đại kỵ mà lại còn quá xung khắc, có thể tạo ra cảnh biệt ly hay tuyệt mạng giữa cuộc đời, đó là các tuổi Ất Mùi, Canh Tý, Tân Sửu, Đinh Mùi, Kỷ Sửu, Mậu Tý và Quý Mùi. Những tuổi này đại kỵ không nên kết duyên hay hùng hạp làm ăn có hại. Gặp tuổi kỵ trong vấn đề tình duyên thì nên hủy bỏ lễ hôn nhân và không nên ra mắt thân tộc họ hàng. Gặp tuổi kỵ trong sự làm ăn, không nên giao dịch về tiền bạc. Gặp tuổi kỵ trong gia đình, thân tộc phải cúng sao hạn cho cả hai tuổi, và tùy theo sao hạn của mỗi tuổi từng năm mà cúng thì sẽ được giải hạn. Những năm khó khăn nhất, Tê Ủi Tân Mão có những năm khó khăn nhất, làm ăn không được khá, trong những năm này có nhiều việc lo phiền, đó là những năm mà bạn ở vào số tuổi 20, 23, 25, 35 và 40 tuổi. Những năm này nên đề phòng tai nạn hay bệnh tật. Ngày, giờ xuất hành hạp nhất, Tê Ủi Tân Mão hạp xuất hành vào những giờ chẵn, ngày chẵn và tháng chẵn. Xuất hành theo trên đại lợi, làm ăn không sợ bị thất bại, mà vẫn thành công theo ý định của mình, không bao giờ sợ thua lỗ, hay thất bại trong mọi công việc. Diễn tiến từng năm, Tê 16 đến 20 tuổi, năm 16 tuổi, có phát vượng về vấn đề tình cảm, tài lộc yếu kém, công danh không có gì đáng nói. 17 tuổi, nhiều triển vọng về vấn đề tình cảm lẫn cuộc đời, năm này có tài lộc nhỏ vào khoảng tháng 7 và 8. 18 tuổi, năm này có phát triển về đường công danh, buôn bán có lợi, tình cảm lên cao. 19 tuổi, khả năng nghiệp có nhiều kết quả tốt, năm này kỵ đi xa vào tháng 4. Năm 20 tuổi, phát triển mạnh về công danh cũng như về tình cảm lẫn tài lộc, tháng 10 và 12 có đại lợi. Tê 21 đến 25 tuổi, 21 tuổi, năm này hoàn toàn có nhiều tốt đẹp về vấn đề tình cảm, lẫn tài lộc, cuộc sống nhiều êm đẹp và có thể tạo được cơ hội phát triển công danh hay buôn bán. 22 tuổi, năm này có việc buồn lo, tâm trí bất an, có nhiều việc buồn đưa đến, phần tài lộc chỉ thâu được kết quả nhỏ. 23 tuổi, năm này kỵ đi xa, công danh năm này cũng không được tốt, buôn bán hay xuất hành vào năm này thì bất lợi. 24 tuổi, năm này khá tốt, nếu kết hôn vào năm này thì tốt, làm ăn mau phát đạt. 25 tuổi, năm này kỵ kết hôn, kỵ đi xa vào tháng 8, nếu kết hôn vào năm này thì chịu cảnh lo buồn xa vắng triền miên. Tê 26 đến 30 tuổi, 26 tuổi, năm này việc làm ăn hay phát triển nghiệp được nhiều phát đạt, cuộc sống có cơ hội tạo ra nhiều tiền. 27 tuổi, năm công danh lên cao, hay buôn bán và giao thương có nhiều lợi to tát. 28 tuổi, tuổi này rất tốt đẹp cho sự phát triển về nghề nghiệp lẫn cuộc đời có nhiều sung túc. 29 tuổi, nhiều triển vọng tốt đẹp cho sự sống, nên phát triển tiền bạc vào năm này thì khá tốt. 30 tuổi, năm có kỵ nhiều tháng, nhất là những tháng 8, 9 và 10 âm lịch, những tháng này kỵ đi xa, làm ăn hay xuất phát về tiền bạc bất lợi. Tê 31 đến 35 tuổi, 31 tuổi, có nhiều hay đẹp về vấn đề tình cảm, tài lộc chỉ thâu kết quả đôi chút mà thôi. 32 và 33 tuổi, năm 32 có bệnh hoạn, hao tài, năm 33 toàn năm không được nhiều tốt đẹp cho lắm, nên cẩn thận tiền bạc thì tốt hơn. 34 tuổi, cố gắng hy vọng vào khả năng của gia đình, có thể đẩy mạnh cuộc sống lên đến mức cao. 35 tuổi, năm này an vui, tài lộc tình cảm đều phát triển mạnh mẽ. Từ 36 đến 40 tuổi, năm 36 tuổi, không được nhiều hay đẹp lắm, có kỵ vào những tháng 4 và 6, hai tháng này có hao tài hay bệnh hoạn, cuộc sống năm này không mấy tốt. Năm 37 tuổi, tình cảm và tài lộc được nhiều may mắn, năm này có sanh con thì tốt đẹp cho việc phát triển tài lộc. Năm 38 tuổi, kỵ đi xa, buôn bán hay làm ăn giao dịch về tiền bạc sẽ bị thua lỗ. 38 tuổi,
nhiều hay đẹp cho cuộc sống gia đình và hạnh phúc. 39 tuổi, năm này làm ăn xuất hành vào những tháng đầu năm thì tốt, vào giữa năm hay cuối năm xấu. 40 tuổi, năm nay trong gia đình không được yên ấm lắm, nên nhịn nhục để bảo vệ hạnh phúc gia đình. Từ 41 đến 45 tuổi, năm 41 tuổi khá tốt, tài lộc có phần phát đạt. 42 tuổi, thành công về việc giao thương hay giao dịch, về mặt tình cảm lên cao. 43 tuổi, được đầy đủ và gia đình có phần sung túc, kỵ tháng 7 và 9, không nên đi xa hoặc giao dịch về tiền bạc. 44 và 45, hai năm này tình trạng gia đình cũng như việc làm ăn chỉ ở vào mức độ bình thường mà thôi. Từ 46 đến 50 tuổi, 46 tuổi khá tốt, bổn mạng vững, kỵ tháng 2 và 4, hai tháng này trong gia đình có người bệnh, hao tài. 47 tuổi, được đầy đủ về phần gia đạo, tiền bạc có kết quả tốt, tình cảm lên cao và vượng phát đến tột độ. 48 tuổi, năm này phần cá nhân có đau yếu, việc làm ăn không được phát đạt cho lắm. 49 và 50 tuổi, nên cẩn thận về tiền bạc cũng như về cuộc sống, năm này không khéo có ngửa nghiêng và đổ vỡ bất thường. Từ 51 đến 55 tuổi, 51 tuổi, không có gì quan trọng. 52 tuổi tạm tốt đẹp, những tháng 6 và 9 âm lịch không nên đi xa, tiền bạc trung bình. 53 tuổi, có đau yếu hay gia đình, con cái có đại nạn. 54 tuổi, năm này bổn mạng tốt, ít đau bệnh nhưng lại có hao tài. 55 tuổi, nên đề phòng con cái có đau bệnh hay đi xa, dời chỗ. Từ 56 đến 60 tuổi, khoảng thời gian này cuộc sống an phận, không có việc gì quan trọng xảy ra cho cuộc sống, phần tình cảm được trọn vẹn, phần bổn mạng hơi suy kém, phần tài lộc có hao hụt, phần cuộc đời vẫn êm xuôi. Tóm lại suốt năm này tuổi Tân Mão chỉ có an phận mà thôi.